Xin chào các bạn. Sau video hướng dẫn về cách lấy ảnh từ những website bản quyền không cho download về, thì tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn cách download video từ các website chuyên cung cấp video một cách dễ dàng. Như các bạn cũng đã biết thì YouTube hoặc là Facebook hoặc là một số website chia sẻ video khác, thường thì các bạn download từ video thì các bạn thường download từ phần mềm là IDM, viết tắt của Internet Download Manager. Phần mềm này thì tự động bắt link download video. Tuy nhiên thì cái phần mềm này á cũng rất là hên xui, nhiều khi cũng không download được, đòi hỏi các bạn phải update nó lên phiên bản mới nhất. Và có một số ví dụ như là một số channel trên YouTube là YouTube partner và họ có cái quyền là bảo vệ video của mình, thì các bạn sẽ không thể download được. Các bạn thường mới đây thì có một phần cái trình duyệt mới của Việt Nam mình là cái trình duyệt Chrome, thì nghe nói là có thể download được. Tuy nhiên thì nhiều bạn không hết xài cái trình duyệt này. Và có một điểm nữa là download từ phần mềm IDM á, thì video thường hay bị lỗi. Cái này thì các bạn không biết các bạn gặp chưa, chứ mình là mình thấy mấy lần rồi, mình download từ IDM thì video bị lỗi. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn một cái cách hầu như là tối ưu luôn đó, rất là dễ dàng và đơn giản. Quan trọng là cái video các bạn sẽ được an toàn, khi mình download về thì nó không bị lỗi gì hết. Đó là website keepviet.com. Giao diện đơn giản, vô cùng đơn giản thôi. Đầu tiên thì mình sẽ giới thiệu về nó một chút xíu. Mình vô cái mục FAQ này nè, cái mục mà giải đáp. Thì có một câu giải đáp, có một câu hỏi như này: website nào mà Keepviet support, có nghĩa là nó hỗ trợ download. Thì đây là một cái list danh sách website nó hỗ trợ download đây. Ví dụ Dailymotion for share, Filemin hoặc là Naiu, có cái clip.vn, website của Việt Nam mình nè. Và quan trọng là Facebook nè, tất nhiên là phía YouTube là chắc chắn phải có rồi. Flick, Photobooket, SoundCloud đó, Vimeo. Vimeo này cũng khá nổi tiếng đây. Thì đây là những website mà nó hỗ trợ download. Tuy nhiên thì để download được với cái trang Keepviet này, đòi hỏi các bạn phải có cài cái Java. Thì Java thì là một cái phần mềm hỗ trợ về game. Cái này mình nghĩ là hầu như là các máy tính của bạn nào họ cũng có rồi. Nếu chưa có thì các bạn phải download, đơn giản là vào cái trang java.com, download về hoàn toàn miễn phí và cài đặt nó. Thì sau khi mà các bạn đã có cài cái Java rồi thì các bạn bây giờ là kể từ bây giờ các bạn mỗi lần mà muốn download video, các bạn chỉ cần vào trang Keepviet này và copy cái link. Ví dụ như là mình muốn download cái video này thì các bạn mình sẽ copy cái link này vào đây và ấn download. Các bạn tích vào cái run this time này, nó đang load. Các bạn tiếp tục và tích vào cái I accept the grid and want to run this application, ấn run. Và đây nó liệt kê ra rất là nhiều định dạng, rất là nhiều cái chất lượng của định dạng video mà các bạn muốn download về. Thì nếu các bạn muốn download cái định dạng mà chất lượng nhất thì các bạn hãy ấn vào download MP4 này.
với cái độ phân giải là 720p, nặng là 800. Đây, các bạn có thể ấn vào download trực tiếp, hoặc các bạn có thể copy qua bên IDM. Đó. Thì đây, download vô cùng đơn giản. Còn với trường hợp mà các bạn muốn download video từ Facebook thì sao? Giả sử như là mình vào một cái video nào đó của mình đi. Hôm qua anh thấy Giả sử như là cái video này, một video tự sướng của mình sẽ copy. Các bạn có thể copy toàn link, hoặc là các bạn copy từ đây thôi cũng được rồi, tại vì cái link Facebook thì nó có màu, nó có mấy cái này là phụ thôi. Các bạn cái link chính vẫn là từ đây, thường là nó sẽ nằm sau cái dấu và này nè. Copy vào đây. Cái này thì sẽ không có loát Java lằng nhằng 2 bước như hồi nãy, không phải tích vào run hay gì hết, mà tích vào một cái là nó ra luôn 2 định dạng video các bạn muốn download về. Thì các bạn cũng tương tự thôi, download cái MP4 này, IDM bị lỗi ra, bạn tích trực tiếp vào luôn đi. Đó, thì sẽ download về bằng trình duyệt ROM này. Rất là đơn giản. Thì với cái website mà khác mà nó hỗ trợ thì các bạn cũng làm tương tự thôi, cũng copy link vào và ấn download như thế này, rất là đơn giản. Video của mình, hướng dẫn của mình tới đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video này. Thì nếu các bạn thấy video này có ích thì các bạn có thể ấn like để ủng hộ tinh thần, hoặc có thể là subscribe channel của vietdesigner.net tại địa chỉ là youtube.com/Việt Designer Net để mà theo dõi các video hướng dẫn về đồ họa, cũng như là các video hướng dẫn về thu thuật tinh học cơ bản. Mình nghĩ là sẽ có ích cho các bạn. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi.